Ké đầu ngựa có rất nhiều tác dụng và bài thuốc hay. Sau đây mình xin chọn lọc ra một số bài thuốc từ ké đầu ngựa. Một là chữa thấp khớp, viêm khớp. Dùng ké đầu ngựa 20g, vòi voi 40g, lá lốt 20g, ngưu tất 10g, bào chế thành chè thuốc. Hãm với nước sôi chia làm nhiều lần uống trong ngày. Hai, Chữa phong thấp, tê thấp. Chân tay co rút, dùng quả ké đầu ngựa 12 gram giã nát sắc uống. 3. Chữa chảy máu cam, dùng ké đầu ngựa, thanh cao, mã đề, giã nát vắt lấy nước cốt uống. 4. Chữa đau răng, quả ké đầu ngựa liều vừa phải, sắc nước ngậm 10 phút rồi nhổ đi làm nhiều lần trong ngày. 5. Chữa mũi chảy nước trong đặc, quả ké đầu ngựa sao vàng tán bột, ngày uống 4-8 gram.